đếm chữ và ghép phần cùng tan phân cơ là si. Bé Lily hôm nay chăm chú học đếm chữ cái trong từ cắt đến đốc đến sun. Bé chỉ vào từng chữ, đọc to rõ ràng và cười vui vẻ khi đếm đúng từng chữ. Bé Benny tinh nghịch tập ghép phần qua trò chơi thẻ từ bé ghép C đến A đến T bằng cắt và đi đến O đến Y bằng đốc thành công. Cảm nhận âm thanh vui nhộn khi ghép từng chữ. Bé Emma hào hứng vừa đếm chữ cái vừa nhận biết hình ảnh tương ứng. Bé đặt thẻ chữ cái dưới hình con vật đúng, phát triển khả năng ghi nhớ nhanh và chính xác. Bé Mắc thông minh luyện ghép phần từ đơn giản đến nâng cao. Bé tự ghép đến C đến U đến N bằng su và đọc to cả từ thăng xây như một nhà ngôn ngữ Ý. Phụ huynh thấy bé nhà mình thích học đếm chữ đến ghép phần như thế này không? Hãy comment bên dưới để baby sắc